Cách sử dụng máy khoan đa năng để hoàn thiện các dự án DIY tại nhà. Xin chào các bạn, nếu bạn yêu thích DIY và muốn tự tay hoàn thiện những dự án tại nhà thì đây chính là video dành cho bạn. Hôm nay tôi sẽ hướng dẫn cách sử dụng máy khoan đa năng, công cụ không thể thiếu để biến mọi ý tưởng sáng tạo của bạn thành hiện thực. Ngoài ra, tôi cũng sẽ chia sẻ các mẹo hữu ích để giúp bạn làm việc dễ dàng hơn và đạt được kết quả như mong muốn. Nếu bạn đang tìm kiếm một chiếc máy khoan tiện dụng và linh hoạt, hãy theo dõi đến cuối video nhé. Phần 1. Giới thiệu máy khoan đa năng và lợi ích của nó. Đây là chiếc máy khoan đa năng Makita 8103 kXB, một công cụ mạnh mẽ, linh hoạt và dễ sử dụng. Với thiết kế nhỏ gọn và công nghệ tiên tiến, máy khoan này là lựa chọn lý tưởng cho mọi dự án DIY tại nhà. Từ lắp đặt kệ sách, treo tranh đến sửa chữa các đồ đạc trong gia đình, với nhiều phụ kiện đi kèm, bạn có thể dễ dàng thay đổi để phù hợp với từng loại công việc. Bộ phụ kiện bao gồm mũi khoan gỗ, mũi khoan kim loại và đầu bán vít, giúp bạn hoàn thiện công việc một cách nhanh chóng và chính xác hơn. Ngoài ra, máy khoan còn được trang bị chế độ điều chỉnh tốc độ và đảo chiều, phù hợp cho cả những bề mặt cứng như bê tông. So với các loại máy khoan truyền thống, máy khoan đa năng này không chỉ nhẹ hơn mà còn tiết kiệm năng lượng, giúp bạn làm việc lâu hơn mà không bị mỏi tay. Phần 2. Hướng dẫn sử dụng máy khoan trong dự án DIY. Bây giờ hãy cùng tôi thực hiện một dự án DIY đơn giản, lắp đặt một chiếc kệ sách. Đầu tiên, bạn cần chọn mũi khoan phù hợp. Nếu bạn làm việc với gỗ, hãy chọn dùng mũi khoan gỗ để lắp mũi khoan. Chỉ cần xoay đầu máy để cố định mũi và đảm bảo rằng mũi khoan đã được lắp đặt chắc chắn. Trong quá trình khoan, hãy bắt đầu với tốc độ thấp để đảm bảo mũi khoan vào đúng vị trí. Sau đó tăng tốc độ dần lên để đạt được một kết quả tối ưu. Khi khoan xong, bạn có thể sử dụng đầu bắt vít để gắn các chi tiết với nhau. Bạn thấy đấy, chỉ vài thao tác đơn giản, chúng ta đã có một chiếc kệ sách gọn gàng và chắc chắn. Với máy khoan đa năng, việc DIY tại nhà trở nên thật dễ dàng và thú vị. Không chỉ lắp đặt giá kệ, bạn còn có thể sử dụng máy khoan để treo tranh, gắn móc treo hay đồ sửa chữa những đồ nội thất hỏng hóc một cách nhanh chóng. Phần 3. Những mẹo để sử dụng máy khoan hiệu quả. Để sử dụng máy khoan hiệu quả, bạn nên nhớ: 1. Luôn chọn đúng loại mũi khoan cho từng loại vật liệu. Điều này không chỉ giúp công việc dễ dàng hơn mà còn bảo vệ máy khỏi bị hư hỏng. 2. Trước khi bắt đầu khoan, hãy đánh dấu vị trí khoan để đảm bảo độ chính xác. 3. Khi làm việc với các bề mặt cứng như tường, bê tông, hãy sử dụng mũi khoan chuyên dụng và chế độ tốc độ cao để đạt được hiệu quả tốt nhất. Một mẹo nhỏ nữa là hãy để máy tự làm việc thay vì dùng quá nhiều lực của tay. Điều này không chỉ giúp bạn tiết kiệm sức mà còn giữ cho mũi khoan bền hơn. Hãy luôn kiểm tra và đảm bảo rằng mũi khoan đã được gắn chắc chắn trước khi bật máy. Điều này sẽ giúp bạn tránh được những tai nạn không mong muốn trong quá trình làm việc. Phần 4. Bảo quản, bảo dưỡng máy khoan. Sau khi hoàn thành công việc, đừng quên làm sạch máy và các phụ kiện. Bụi và mảnh vụn từ quá trình khoan có thể ảnh hưởng đến hiệu suất của máy nếu không được vệ sinh kịp thời. Chỉ cần một chiếc khăn mềm và vài phút, bạn đã có thể bảo quản máy một cách tốt nhất. Hãy cất giữ máy ở nơi khô ráo, thoáng mát, tránh tiếp xúc với nước hoặc những nơi có độ ẩm cao. Một chiếc máy được bảo quản tốt sẽ luôn sẵn sàng cho những dự án tiếp theo. Phần 5. Lợi ích thực tế của máy khoan đa năng. Với máy khoan đa năng Makita M8103 kXB, bạn không chỉ hoàn thiện các dự án DIY dễ dàng mà còn tiết kiệm rất nhiều thời gian và chi phí. Đây là công cụ lý tưởng giúp bạn tự tay sáng tạo không gian sống của mình mà không cần phải thuê thợ. Vậy bạn còn chần chờ gì nữa? Hãy bắt đầu ngay hôm nay và biến mọi ý tưởng DIY của bạn thành hiện thực với chiếc máy khoan đa năng này. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Đừng quên đăng ký kênh để nhận thêm nhiều mẹo DIY thú vị. Hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo. Và tôi là Tân, chuyên gia điện máy.